Xin chào các bạn, hôm nay mình xin hướng dẫn các bạn cách để thay màn hình iPhone 6 dành cho người lần đầu tiên sửa phone. Đầu tiên là mình xin giới thiệu bộ đồ nghề sửa phone gồm có ốc dạng đích, ốc bên trong, một miếng nhựa, một cái nhíp và một cái đầu nạy màn hình. Rồi bắt đầu là chúng ta cùng nhau gỡ cái ốc phía dưới đích của máy, gồm có hai con ốc. Kế đến là ta dùng đồ nạy cái màn hình lên ha. Các bạn lưu ý ha, các bạn nạy ngay góc, nhấn xuống, nhấn nhẹ xuống là cái màn hình nó bung lên liền, vì cái màn hình nó rất là mỏng. Các bạn nhìn ra, các bạn nạy ngay góc ha, lên rồi đặt xuống, cứ nạy nhẹ lên là nó lên, màn hình bật lên. Các bạn giữ nguyên màn hình ha, không có mở bung ra liền ha, tại vì nếu mà bạn mở bung liền bạn sẽ bị đứt cái cổng cáp của camera trước. Rồi vì các bạn là người mới biết lần đầu tiên sử dụng phone, và để an toàn thì các bạn nên ngắt kết nối pin, ngắt kết nối nguồn của phone trước bằng cách gỡ ốc chồi điểm tiếp xúc pin với lại bo mạch, với lại cái mạch chủ của máy. Rồi cứ nhẹ nhàng từ từ ha, các bạn sắp ốc theo thứ tự ha, từ trái qua phải, từ trên xuống dưới ha, để các bạn dễ dàng nhớ vị trí khi mà các bạn lắp vô lại ha. Rồi cái đến là dẫn cái 4 con ốc ở trên. Đây là cái miếng thép giữ cổng cáp màn hình, cổng cáp camera trước với lại cái bo của máy ha. Cứ từ từ đúng theo thứ tự sắp xếp ha. Tay trái của mình vẫn giữ cái màn hình kèm theo cái khung của máy, cái frame của máy. Rồi dùng cái nhíp nhấc nhẹ nhàng ra, sắp đúng trình tự. Rồi các bạn dùng những cái đồ nhựa để nạy cái cổng cáp lên ha. Tuyệt nhiên không dùng cây díp nha, tại vì các bạn nạy ẩu một cái là hư cái điểm tiếp xúc trên bo, là đi mua máy mới luôn. Rồi mình dọn dẹp sơ máy cho nó sạch sẽ, cho nó khỏi dính ghét đất bùn gì đó. Rồi cái đấy là mình sẽ tháo tất cả những phụ kiện, gồm có nút home, rồi camera trước, loa ở trên cái màn hình ra ha. Cái máy này thì đã được thay màn hình trước đây rồi, trong đó có những cái tem để thể hiện là màn hình lô trên cái máy. Đầu tiên là mình tháo cái nút home ra, ngay chỗ nút home còn có 3 con ốc. Rồi các bạn cứ tháo từ từ ra ha, thì vẫn tiếp tục sắp theo đúng thứ tự. Tại mình ăn nhậu nhiều quá, tay hơi run, đâm ra phải dùng cái nhíp để hỗ trợ. Rồi cái nút home để từ từ mình hướng dẫn các bạn ra sao. Bây giờ cơ bản là tháo những con ốc, tháo tất cả các ốc trên máy ra. Cái phụ kiện nào ra trước rồi thì ra, còn cái nào còn dính lại trên cái màn hình mình sẽ ra sao. Các bạn đang theo dõi kênh sửa phone của Bem Bem.
Rồi bây giờ nhấc nhẹ camera lên nha, gỡ cái speaker ra, gỡ cái loa nhỏ ra. Xong rồi ở đây mình có 6 con ốc để dịch cái miếng sắt dính lại với cái màn hình đó. Bây giờ gỡ 6 con ốc bên hông nó ra. Thay cái màn hình iPhone 6 nó dễ lắm, nó không có khó, nhưng mà các bạn cần phải bình tĩnh, đừng có rối, cứ tháo ra từng bước một, sắp theo thứ tự trên bàn, rất đơn giản. Rồi sau khi tháo 6 con ốc đó ra thì bây giờ tiếp tục là mình sẽ nạy đúc hôm ra. Các bạn dùng cái nhíp ha, này nhẹ nhàng ngay chỗ cái mặt tiếp xúc đó, thấy không? Nhẹ thật nhẹ nhàng thôi ha. Coi chừng nó đứt cong cáp, nhẹ nhàng đó, chỉ cần đẩy nhẹ lên nó bung lên liền, thấy không? Xong lấy cái đồ nạy, nạy từ dưới đít nạy lên, này khéo khéo nha, đứt đúc hôm là không xài được cảm ứng vân tay nữa đó. Nhẹ nhàng đó, nó ra rồi, thấy không? Đụng nhẹ cho cái nó ra đó. Rồi tiếp tục rồi ở miếng sắt lên, vì miếng sắt hay dưới đít nó dính cái chỗ đó là cái cọng cáp để nối cái đúc hôm á, đâm ra cũng phải khéo khéo chút. Cái cọng cáp nó đứt thì thay cọng mới thôi, nó không ảnh hưởng gì tới vân tay hết trơn đó. Đẩy nó vô, rồi đẩy nó ra miếng sắt, phải không? Rồi bây giờ mình cày camera trước nha. Vì cái máy này đã được thay rồi, đâm ra cái camera, cái chỗ cái sensor đó mình thấy không, nó bung ra sẵn rồi. Nếu mà nó chưa bung ra thì cứ đẩy theo hướng này, đẩy vô rồi tự động nó ọc ra thôi, nó dễ lắm. Này khéo khéo nó đứt cái sensor. Nếu mà đứt cái sensor chỗ đó thì khi các bạn áp cái bằng cái máy á, vô trong gần cái mặt á, thì cái màn hình không có tự động tắt. Cái đó là mình cạy cái micro ha. Cái micro thì các bạn cứ cạy mạnh tay chút, nó nếu mà cạy hoài nó không lên thì các bạn cạy luôn cái lưới bảo vệ cái loa nhỏ đó, cho nó bung ra luôn, bạn lấy ra xong rồi các bạn tách rời nó sau cũng được. Rồi xong cái micro, nhà vô cái màn hình mới, gỡ cái miếng dán màu đỏ lên. Rồi đầu tiên là mình sẽ thay đổi vị trí một chút, là đầu tiên là mình vô miếng thép trước ha. Lưu ý miếng thép nha, cái miếng thép nó nằm đè lên trên cái cục nhận trên màn hình. Rồi siết 6 con ốc bên hông vô. Cứ tiếp tục nhẹ nhàng từ tốn. Thay cái màn hình iPhone 6 dễ hơn thay cái màn hình iPhone 5S rất nhiều lần. Rất nhiều lần, nó dễ còn hơn là các bạn nấu cơm hoặc chiên trứng nữa. Cứ từ tốn, từng bước một. Rồi như vậy là 6 con ốc bên hông là vào xong xuôi bên trong hết rồi. Bây giờ ở trên cái đầu chỗ đó nó có một cái miếng keo á, nó được bảo vệ một cái miếng plastic này. Các bạn gỡ cái miếng plastic đó ra, tại cái keo đó nó sẽ dính cái micro nhỏ lên trên cái màn hình. Có những cái màn hình lô á, nó có những cái màn hình lô nó không có cái miếng sticker này thì các bạn chủ động gỡ ra ha. Nó nhỏ xíu nó nhỏ xíu không? Ngay chỗ mà hồi nãy các bạn gỡ cái micro cuối cùng ra đó.
Rồi, dẹp thêm cái micro vô. Từ từ, nhẹ nhàng thôi, từ từ, ngay cái lỗ có cái khất, định cái là nó vô cái khất liền. Đó, nó vô dính đẹp luôn ha. Rồi hình nó xuống. Bây giờ dùng cái nhíp nhịn trước một phần xuống, nhét cái loa vô giữa cái micro và cái camera trước. Chêm nó vào. Đó. Rồi, dùng cái nhíp nhìn nó xuống. Đó, giờ cho tiếp miếng sắt vô. Đó, giờ đánh tiếp. Rồi siết 3 con ốc vô. Nhớ đúng vị trí ốc nha. Đừng siết quá chặt nha, siết chặt vừa đủ, cảm thấy siết chặt cái là đủ. Vì các bạn siết chặt quá thì một hồi á, cái micro nó không có hoạt động. Siết vừa đủ thôi, đừng siết lỏng quá, siết vừa đủ, vừa chặt tay cái là xong. Đó. Rồi cái nút hòm gắn vô. Nút hòm tương tự cũng siết vừa đủ nha, siết chặt quá ngồi bấm nó không vô luôn. Cho cái máy này nó hơi dơ một chút, nên là mình xịt một chút xíu chất lỏng để lau sạch cái chỗ cổng cáp đó. Cái chất lỏng nó không phải là nước nha, các bạn đừng cứ xịt nước thôi nha, điếc luôn màn hình đó. Rồi nút hòm vô tiếp tục. Rồi ấn nhẹ cổng cáp xuống, đặt cái miếng sắt ở lên, siết ốc vô. Đơn giản như đàn giỡn. Cứ tiếp tục từ tốn từng con ốc một, từng cái lỗ một. Xong rồi, vậy là lắp xong toàn bộ phụ kiện lên cái màn hình ra. Bây giờ bỏ màn hình lại cái máy nè. Bây giờ đầu tiên là các bạn sẽ gắn kết nối cục pin lại với cái bo. Gắn lại thôi nha, chứ chưa mở máy nha. Tại vì các bạn mới lần đầu tháo phone á, nhiều bạn tháo mà ẩu quá thì dễ làm cái mạch nó bị mát lắm, nên là mình mới yêu cầu các bạn tháo cục pin trước. Chứ các bạn mà tháo quen tay rồi hoặc thợ chuyên nghiệp rồi thì không cần phải tháo cục pin ra đâu. Để nguyên cục pin vậy làm luôn, khỏi tắt máy, để nguyên cục pin làm luôn. Nhưng mà lần đầu tiên làm thì yếu tố cơ bản đầu tiên là hãy tháo cục pin đi cho nó an toàn cho các bạn hơn. Đó giống như là một cái bảo hiểm vậy đó. Rồi bị gắn từng cổng cáp một, nhớ đúng thứ tự nha. Đầu tiên là 2 cổng cáp màn hình xuống trước. Đó, nó xuống sát trước, sát cái camera sau thấy không? Nó xuống, 2 cổng cáp xuống, nó xuống hơi khó một chút. Cứ lấy cái tay rà nó vô khớp mứng bịch nó xuống. Rồi xong. Vô đủ 4 cộng rồi, bây giờ mở màn hình lên cho nó trái thử. Nó lên đẹp phải không? Màn hình rồi chỉ cần lên đẹp thôi, chắc chắn nó quớt thôi. Ít khi nào mà nó cảm ứng nó không hoạt động lắm. Đặt miếng sắt vô. Rồi. Từ phải lên nha, từ phải qua trái nha. Đó, từ từ. Siết đúng thứ tự một nha, đừng siết từ trên siết xuống. Tại siết từ trên siết xuống nó không có do cái thế. Các bạn lưu ý cái tay mình cầm cái màn hình với cái frame của máy. Nó rất là cố định ha. Cứ tiếp tục. Giờ đúng thứ tự các con ốc nhẹ nó dễ vô cho các bạn lắm. Không có sợ bị bung ốc, bung miếng sắt, bung màn hình. Nhẹ nhàng rồi, giờ nó vô ngay ngắn rồi, lên đẹp. Rồi bây giờ đông màn siết cái máy vô nha, thấy không? Thấy ra đất không? Thiết từ trên siết xuống, nhẹ nhàng, bóp đều xuống từ từ. Đó, giờ khúc cuối nó hơi cấn một chút, đẩy dốc chéo nó xuống, đẩy nó xuống, đẩy nó sát mà vừa đẩy tới mà vừa đẩy xuống, đó là nó vô. Quá êm. Bây giờ vô 2 con ốc đít nữa. Vô 2 con ốc đít.
bộ đồ nghề này các bạn ra ngoài các bạn mua ha, khoảng 50.000, 70.000 một bộ, rất dễ sử dụng, rất tiện lợi, bạn có thể mua ở bất kỳ đâu. Cảm ơn